Xin chào thầy và các bạn, hôm nay nhóm Pink Black xin trình bày về video demo đồ án 2 của nhóm. Video sẽ gồm 3 nội dung chính là OCR, nhận dạng ký tự quang học, rút trích từ khóa và so sánh công cụ tìm kiếm. Đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu khái niệm về OCR. Nhận dạng ký tự quang học, OCR là quá trình chuyển đổi một hình ảnh văn bản thành định dạng văn bản mà máy có thể đọc được. Quá trình OCR hoạt động gồm 4 bước như sau. Bước 1, thu nhận hình ảnh. Bước 2, tiền xử lý. Bước 3, nhận dạng văn bản. Bước 4, hậu xử lý. Với bước 1, thu nhận hình ảnh. Một máy quét sẽ đọc tài liệu và chuyển đổi chúng thành dữ liệu nhị phân. Phần mềm OCR phân tích hình ảnh đã quét và phân loại vùng sáng làm nền và vùng tối làm văn bản. Bước 2, tiền xử lý. Trước tiên, phần mềm OCR sẽ làm sạch hình ảnh và loại bỏ các lỗi để chuẩn bị cho bước đọc. Làm sạch đường viền khung và đường thẳng trong hình ảnh. Bước 3, nhận dạng văn bản. Các khái niệm cơ bản. CNN Convolutional Neural Network mạng neuron tích chập. CNN phân loại hình ảnh bằng cách lấy một hình ảnh đầu vào, xử lý và phân loại nó theo các hạng mục nhất định và phụ thuộc vào chất lượng hình ảnh. CNN Recurrent Neural Network mạng neuron hồi quy. CNN là một mạng neural có thể xử lý tuần tự dùng thông tin từ block trước và đầu vào ở hiện tại để xử lý, do đó không thể tận dụng được tính toán song song. LSTM Long Short Term Memory. Về cơ bản LSTM có chức năng giống CNN nhưng có thêm một số tính toán. Có 2 cách để nhận dạng văn bản. Cách 1 sử dụng các kỹ thuật xử lý ảnh cơ bản, truyền thống. Cách này sử dụng các bộ lọc, filters để tách rời các ký tự ra khỏi nền của bức ảnh, sau đó áp dụng các kỹ thuật phát hiện biên để thu được vị trí của từng ký tự riêng rẽ. Trong điều kiện tương đối lý tưởng, dữ liệu sạch sẽ, ít nhiễu thì phương pháp này tỏ ra khá hiệu quả, độ chính xác cao và dễ thực hiện. Tuy nhiên, trong thực tế, rất khó để đảm bảo những điều kiện như vậy. Cách 2 sử dụng kỹ thuật Deep Learning. Sử dụng Deep Learning hiệu quả hơn rất nhiều so với phương pháp bên trên, bởi vì chúng có khả năng học từ dữ liệu nên không bị ảnh hưởng quá nhiều bởi các yếu tố môi trường. Convolutional Recurrent Neural Network CRNN với CTC Loss và Attention OCR là 2 thuật toán Deep Learning nổi tiếng trong bài toán nhận dạng văn bản. Các phương pháp Object Detection Models. Sliding Window là kỹ thuật tạo ra hộp giới hạn xung quanh văn bản. Tuy nhiên, đây là một kỹ thuật tốn kém về tài nguyên tính toán. Trong kỹ thuật này, một cửa sổ trượt qua hình ảnh để phát hiện văn bản trong cửa sổ đó. Có thể thử với các kích thước cửa sổ khác nhau để không bỏ sót phần văn bản nào. EL You Only Look Once. Zolo là một mô hình mạng CNN cho việc phát hiện, nhận dạng, phân loại đối tượng. Kết hợp giữa các Convolutional Layers và Connected Layers. Các Convolutional Layers sẽ trích xuất ra các feature của ảnh. Các Full Connected Layers sẽ dự đoán ra xác suất đó và tọa độ của đối tượng. Các phương pháp Deep Learning. Với các phương pháp Deep Learning, một trong những mô hình phổ biến nhất chính là phương pháp Attention OCR. Do bài toán Optical Character Recognition OCR cũng là vấn đề nhận dạng chuỗi nên ta Attention Model có thể được sử dụng ở đây. Attention Based OCR Models bao gồm các phần chính: CNN Convolutional Neural Network, GNN, Recurrent Neural Network và Naval Attention Mechanism. Chúng ta cùng xem hình dưới đây. Như kiến trúc, ở trên ta có thể thấy được một vài CNN layers được áp dụng để trích xuất đặc trưng hình ảnh đầu vào. Sau đó GNN encoder layer dùng để xử lý những đặc trưng được mã hóa, encoder từ hình ảnh. Cuối cùng Visual Attention Model là một bộ decoder để xử lý kết quả đầu ra cuối cùng. Phương pháp CRNN CLC Loss. Nhận dạng ký tự, OCR về cơ bản là bài toán nhận dạng chuỗi dựa trên hình ảnh đầu vào, và đối với vấn đề nhận dạng trình tự, thì mạng neuron nhất là Recurrent Neural Network RNN, trong khi đó đối với các vấn đề về hình ảnh thì phù hợp nhất là Convolutional Neural Networks CNN. Để đối phó với các vấn đề về OCR, thì tác giả đã nghĩ ra giải pháp kết hợp CNN và RNN. Convolution Layers với các hình ảnh đầu vào được cho qua lớp CNN, từ đó giúp trích xuất những đặc trưng. Đầu ra của CNN Layer là một feature map. Recurrent Layers, đầu ra từ lớp CNN được cung cấp như những chuỗi vào Recurrent Layers. Recurrent Layers bao gồm Deep Bidirectional LSTM, Long Short Term Memory, Networks. Đầu ra từ lớp RNN sẽ bao gồm các giá trị xác suất cho mỗi nhãn tương ứng với mỗi đặc điểm đầu vào input feature. Transcription Layer, thành phần cuối cùng là Transcription Layer. Nó sử dụng Connect Unit Temporal Classification, CTC để dự đoán đầu ra cho từng time step. Chúng ta sẽ cùng lấy ra một ví dụ để hiểu rõ hơn về cách sử dụng xác suất của văn bản, từng ký tự.
Giả sử ta có hình ảnh đầu vào với text là good, đầu ra của GNN là G, G, O, D, D, D. Chúng ta có thể gộp những ký tự giống nhau vào, thì từ đó kết quả dự đoán sẽ là God, sai so với text đầu vào. CTC giải quyết vấn đề này bằng cách thêm ký tự khoảng trắng giữa những ký tự giống nhau liên tục. Và khi decode sẽ cho kết quả đầu ra là good. Bước 4. Hậu xử lý. Sau khi phân tích, hệ thống sẽ chuyển đổi dữ liệu văn bản được trích xuất thành tệp trên máy tính. Kiểm tra mô hình OCR. Các nhóm lỗi cơ bản được xem xét. Với CER và WR có 3 loại lỗi cơ bản cần được xem xét bao gồm: lỗi thay thế substitution, các ký tự, từ sai; lỗi xóa deletion, các ký tự, từ bị mất; lỗi chèn insertion, các ký tự, từ không chính xác. Vấn đề ở đây là làm thế nào để đo lường mức độ sai lệch giữa hai chuỗi văn bản. Chúng ta sử dụng kỹ thuật khoảng cách Levenstein là một kỹ thuật đo lường sự khác biệt giữa hai chuỗi thông qua thống kê số lần chỉnh sửa một ký tự hoặc từ cần thiết để thay đổi một từ hoặc câu thành một từ hoặc câu khác. Ví dụ, khoảng cách Levenstein giữa midterm và fitting là 3 vì cần tối thiểu 3 lần chỉnh sửa để biến từ này thành từ kia. Midterm fitten thay thế M thành F, fitten fitting thay thế E thành I, fitting fitting thêm G ở cuối từ. Chỉ số khoảng cách Levenstein càng lớn thì hai chuỗi văn bản được xem xét càng có nhiều khác biệt. Tỷ lệ lỗi ký tự, Character Error Rate CER. Công thức tính CER. Tính toán chỉ số CER dựa trên khoảng cách Levenstein bằng cách đếm số lượng tối thiểu các hoạt động cấp ký tự cần thiết để chuyển đổi văn bản tham chiếu đầu vào thành tệp đầu ra OCR. CER được tính theo công thức sau. Công thức tính toán CER. Trong đó, S bằng số lần thay thế, D bằng số lần xóa, I bằng số lần chèn, N bằng tổng số ký tự trong văn bản tham chiếu. Mẫu số N có thể được tính theo công thức N bằng S cộng D cộng C, trong đó C bằng số ký tự đúng. Giá trị CER càng thấp mô hình hoàn hảo, khi CER bằng 0, hiệu suất của mô hình OCR càng tốt. Ý nghĩa của tỷ lệ lỗi ký tự CER. Tùy thuộc trường hợp, tỷ lệ lỗi ký tự CER được sử dụng để đánh giá mức độ hiệu quả của OCR tương ứng. Các tình huống khác nhau có hiệu suất OCR khác nhau. Đối với văn bản in, độ chính xác OCR tốt, CER 1 đến 2%, tức là chính xác 98 đến 99%. Độ chính xác OCR trung bình, CER 2 đến 10%. Độ chính xác OCR kém, CER lớn hơn 10%, tức là độ chính xác dưới 90%. Đối với các trường hợp liên quan đến văn bản viết tay có nội dung không đồng nhất và xa rời từ vựng, ví dụ, đơn đăng ký, giá trị CER cao khoảng 20% có thể được coi là đạt yêu cầu. Tỷ lệ lỗi từ Word Error Rate WR. Nếu CER thường được sử dụng trong việc phát hiện và trích xuất các tài liệu, chuỗi ký tự có trình tự cụ thể, ví dụ, biển số xe, số điện thoại, thì WR thường được áp dụng khi liên quan đến việc phiên âm các đoạn văn và câu chứa các từ có nghĩa, ví dụ, các trang sách, báo. Công thức tính tỷ lệ lỗi từ WR. Công thức của WR giống với công thức của CER, nhưng thay vào đó, WR hoạt động ở cấp độ từ. WR thường có mối liên quan mật thiết với CER, miễn là tỷ lệ lỗi không quá cao, mặc dù giá trị WR luôn luôn ghi nhận cao hơn CER. Ví dụ, văn bản tham chiếu gốc, Minem Iskenet. Đầu ra OCR, Minime Iskenet. Công thức tính tỷ lệ lỗi từ WR. Sau đây là ví dụ về nhận dạng ký tự quang học bằng phần mềm ABBI FileReader. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với rút trích từ khóa. Phần thuyết trình của nhóm chúng mình sẽ bao gồm 3 nội dung chính là giới thiệu, quá trình và các phương pháp rút trích từ khóa. Rút trích từ khóa là một phương pháp tự động trích xuất các từ và cụm từ có liên quan nhất từ văn bản, tài liệu được đưa vào. Đó là một phương pháp phân tích văn bản giúp đơn giản hóa công việc, hỗ trợ trong việc tóm tắt nội dung của văn bản và xác định các vấn đề chính đang được thảo luận. Phân loại. Các phương pháp rút trích từ khóa tự động bao gồm phương pháp có giám sát, bán giám sát hoặc không giám sát. Đối với phương pháp có giám sát, mặc dù nhiều phương pháp rút trích từ khóa được giám sát hiện tại mang lại kết quả đầy hứa hẹn, nhưng chúng yêu cầu lựa chọn cẩn thận các bộ dữ liệu đào tạo được chú thích thủ công, các khuôn mẫu kỹ càng và chuẩn xác. Trong video này, chúng ta sẽ tập trung vào phương pháp không giám sát. Vậy phương pháp không giám sát là gì? Nó chính là một xu hướng gần đây nhằm mục đích khám phá cấu trúc cơ bản của tài liệu mà không cần sự hỗ trợ của đáp án hay khuôn mẫu nhất định bằng cách sử dụng các kỹ thuật trích xuất khác nhau. Các nhóm thuật toán cho phép máy tự học hỏi,
và tìm ra một mô hình hay cấu trúc nào đó ẩn trong một bộ dữ liệu không được gắn nhãn trước. Điều này đồng nghĩa với việc chúng ta chỉ có bộ dữ liệu đầu vào và hoàn toàn không biết đầu ra là gì. Đó cũng chính là sự cuốn hút cũng như là giá trị của phương pháp này. Quá trình rút trích từ khóa gồm 5 bước như sau. Bước 1. Tiền xử lý. Bước 2. Liệt kê các ứng viên. Bước 3. Chấm điểm ứng viên. Bước 4. Hậu xử lý. Bước 5. Xếp hạng các từ khóa. Văn bản cần rút trích từ khóa sẽ đi qua bước tiền xử lý để chuẩn hóa, cũng như loại bỏ các thông tin gây nhiễu, hoặc có rất ít giá trị cho việc rút trích từ khóa. Chẳng hạn như xóa bỏ các mã HTML, loại bỏ các stop word, dấu câu. Từ văn bản đã tiền xử lý, ta sẽ tìm cách lấy ra các từ hoặc cụm từ ứng viên có khả năng là từ khóa đại diện cho văn bản. Mỗi từ khóa ứng viên sẽ được đánh giá bằng thuật toán và được gán một điểm số nhất định. Các từ khóa có điểm số cao nhất sẽ được lựa chọn. Các từ khóa tiềm năng sẽ qua bước hậu xử lý. Bước này sẽ giúp ta sàng lọc một lần nữa, chẳng hạn như loại bỏ các từ khóa gần giống nhau, có cùng ý nghĩa. Cuối cùng, ta sẽ có bảng xếp hạng các từ khóa ứng viên đó, và chúng ta sẽ lấy ra top N từ khóa làm kết quả cuối cùng. Một trong các phương pháp rút trích từ khóa phổ biến nhất hiện nay chính là phương pháp thống kê đơn giản. Có nhiều loại phương pháp thống kê khác nhau, bao gồm tần suất từ, TF-IDF viết tắt của tần số ngắn hạn, tần suất tài liệu nghịch đảo, rec trích xuất từ khóa tự động nhanh, và ra kê. Các phương pháp này không yêu cầu dữ liệu đào tạo để trích xuất các từ khóa quan trọng nhất trong một văn bản. Tuy nhiên, vì chỉ dựa vào số liệu thống kê, nó có thể bỏ qua các từ hoặc cụm từ có liên quan được đề cập một lần, nhưng vẫn nên được coi là có liên quan. Tần suất từ, liệt kê các từ và cụm từ lặp lại nhiều nhất trong một văn bản. Thế nhưng phương pháp này không thể phát hiện từ đồng nghĩa, cũng như các từ xuất hiện nhiều không phải lúc nào cũng là từ khóa. Điển hình là các từ nếu, thì, là, mà, và. Sau đây là ví dụ giúp mọi người hiểu rõ hơn về phương pháp tần suất từ. TF-IDF Term Frequency Inverse Document Frequency. Đây là công thức đo lường mức độ quan trọng của một từ đối với tài liệu trong một bộ sưu tập tài liệu. Số liệu này tính toán số lần một từ xuất hiện trong một văn bản, tần suất thuật ngữ và so sánh nó với tần suất nghịch đảo của tài liệu, mức độ hiếm hoặc phổ biến của từ đó trong toàn bộ tập dữ liệu. Nhân hai đại lượng này cung cấp điểm TF-IDF của một từ trong tài liệu. Điểm càng cao thì từ đó càng liên quan đến tài liệu. Nguyên lý cơ bản của TF-IDF là độ quan trọng của một từ sẽ tăng lên cùng với số lần xuất hiện của nó trong văn bản và sẽ giảm xuống nếu từ đó xuất hiện trong nhiều văn bản khác. Lý do đơn giản là vì nếu một từ xuất hiện trong nhiều văn bản khác nhau thì có nghĩa là nó là từ rất thông dụng, vì thế khả năng nó là từ khóa sẽ giảm xuống. REC, Rapid Automatic Keyword Extraction. Trích xuất từ khóa tự động nhanh. REC là một phương pháp trích xuất từ khóa nổi tiếng sử dụng danh sách các từ dừng và dấu phân cách cụm từ để phát hiện các từ hoặc cụm từ có liên quan nhất trong một đoạn văn bản. Các từ và cụm từ đứng cạnh nhau không bị chia tách bởi dấu câu, và stop word sẽ được coi là các ứng viên. Phương pháp REC rất hữu hiệu trong việc xác định các từ khóa là cụm từ. Hạn chế của REC. Từ khóa nhiều chữ có thể bị bỏ sót nếu có một chữ trong nó nằm trong danh sách stop word. Ví dụ như từ làm giàu không khó bị mất đi do chữ không nằm trong stop word. Ra kê là một thuật toán trích rút từ khóa phổ biến khác được đề xuất vào năm 2018. Nó hoạt động tốt hơn cả TF-IDF và REC. Ra kê sử dụng các đặc trưng về thống kê để xác định các từ khóa quan trọng nhất. Nó chỉ cần tới danh sách các stop word cùng với các thuật toán thước đo đặc trưng của riêng mình. Yếu tố viết hoa trên thường. Vị trí của từ, tần suất của từ, ngữ cảnh của từ trong các câu khác nhau. Ngoài các phương pháp thống kê ra ta còn có phương pháp tiếp cận dựa trên đồ thị. Phương pháp tiếp cận dựa trên đồ thị phổ biến nhất là mô hình TechRank. Một văn bản có thể được biểu diễn dưới dạng đồ thị theo nhiều cách khác nhau, với một tập hợp các đỉnh, với các cạnh kết nối giữa chúng chứa các mối quan hệ quan trọng. Mô hình TechRank. Như trên ta thấy thuật toán xếp hạng dựa trên đồ thị là cách đưa ra cách chọn đỉnh quan trọng trong đồ thị dựa trên các thông tin toàn cục của các đỉnh trong đồ thị. Ý tưởng của thuật toán này dựa trên hai yếu tố, bỏ phiếu và đề cử. Khi đỉnh đầu tiên liên kết với đỉnh thứ hai, ví dụ như thông qua mối quan hệ kết nối hoặc cạnh biểu đồ, mỗi một liên kết đến đỉnh đang xét thì nó được một phiếu bầu. Như vậy, càng nhiều phiếu bầu thì đỉnh đó càng quan trọng. Từ cách xác định trên thì trọng số của một đỉnh chính là số phiếu bầu cho đỉnh đó. Sau đây là ví dụ về rút trích từ khóa bằng phần mềm Lingogram.
Tiếp theo chúng ta sẽ đến phần so sánh các công cụ tìm kiếm, đó là Google và Microsoft Bing. Google là dịch vụ cung cấp chính và quan trọng nhất của công ty Google. Dịch vụ này cho phép người truy cập tìm kiếm thông tin về ai đó hoặc một cái gì đó trên Internet bằng cách sử dụng công cụ tìm kiếm Google, bao gồm các trang web, hình ảnh và nhiều thông tin khác. Ưu điểm, độ lớn và sự nổi tiếng. Google rõ ràng rất phổ biến với mọi người, bằng chứng là Google có 87,76% thị phần tìm kiếm tính đến tháng 6 năm 2021. Các tính năng bổ sung. Google cung cấp các tiện ích bổ sung miễn phí như Google Maps, Google Scholar. Nó tích hợp liền mạch với các tài khoản Google khác, Analytics, Gmail, YouTube. Điều đó tạo điều kiện thuận lợi cho những người dùng muốn thực hiện nhiều việc hơn là chỉ tìm kiếm. Nhược điểm, Google bán thông tin cho các bên thứ ba. Nó thu thập thông tin từ email và sử dụng nó để hiển thị cho người dùng những quảng cáo có liên quan. Microsoft Bing là công cụ tìm kiếm do Microsoft phát triển và điều hành. Được giám đốc điều hành của Microsoft, Steve Ballmer giới thiệu vào ngày 28 tháng 5 năm 2009 tại hội nghị All Things Day tại San Diego và được chính thức ra mắt vào ngày 3 tháng 6 năm 2009. Ưu điểm, truy cập thông tin bên ngoài tìm kiếm, chẳng hạn như các sự kiện lịch sử, hình ảnh thú vị và tin tức. Lập chỉ mục video tốt cho người tìm kiếm và người dùng quản trị trang web. Lọc qua tìm kiếm hình ảnh dễ dàng hơn. Giao diện người dùng đẹp mắt về mặt thẩm mỹ, nhờ công nghệ tìm kiếm trực tiếp của Windows. Cập nhật thường xuyên các tính năng mới để cạnh tranh với Google. Nhược điểm, Bing xếp hạng các trang diễn đàn thấp hơn, có lợi cho các trang cũ hơn, lâu đời hơn. Bing không giỏi trong việc hiểu ý định và ngữ cảnh. Bing không cung cấp nhiều phạm vi tiếp cận cho các công ty. Về độ phổ biến, Google 8,5 tỷ lượt tìm kiếm được báo cáo mỗi ngày. Phổ biến số 1 trên thị trường toàn cầu, chiếm 91,9% thị phần tìm kiếm toàn cầu, cập nhật năm 2022. Microsoft Bing 1,62 tỷ lượt truy cập mỗi tháng, được sử dụng rộng rãi toàn cầu, chiếm 2,88% thị phần tìm kiếm toàn cầu, cập nhật năm 2022. Về độ chính xác của kết quả tìm kiếm, Google chưa đến mức tuyệt đối hoàn toàn, nhưng những kết quả được trả về phần lớn đều chính xác hoặc liên quan với mục đích, chủ đề tìm kiếm của người dùng. Tuy nhiên vẫn chưa đạt được hiệu quả cao trong việc phân tích các ý định của người dùng khi gặp các lỗi tìm kiếm, như chính tả hay các tìm kiếm mang tính địa phương. Cập nhật thường xuyên ngày xuất bản, lựa chọn ưu tiên là những tin tức mới nhất. Microsoft Bing cho ra kết quả tìm kiếm liên quan nhất từ mạng cung cấp truy cập dễ dàng, tới nội dung chất lượng được tạo ra bởi các nhà phát hành mạng. Tuy nhiên kết quả cho ra vẫn còn hạn chế về số lượng, và chưa tối ưu khi chưa hiểu rõ ý định của người dùng bằng Google. Không phải lúc nào cũng đưa ra các bài báo mới nhất lên đầu kết quả tìm kiếm. Về tốc độ tìm kiếm, Google cực kỳ nhanh và ưu việt. Microsoft Bing cho ra kết quả cũng rất nhanh nhưng không bằng Google. Về chủ đề tìm kiếm, Google đa dạng chủ đề bao gồm cả các chủ đề nhạy cảm. Có thanh tìm kiếm an toàn chặn các chủ đề không phù hợp với trẻ em. Microsoft Bing đa dạng chủ đề nhưng không cho ra nhiều kết quả bằng Google. Có chế độ tìm kiếm an toàn chặn những nội dung nhạy cảm, người lớn. Về ngôn ngữ, Google có ngôn ngữ tìm kiếm đa dạng, phù hợp với mục đích sử dụng từng người, thay đổi dễ dàng. Microsoft Bing cho ra kết quả chính xác bằng tiếng Anh nhưng với tiếng Việt thì vẫn chưa xem là tuyệt đối. Về gợi ý tìm kiếm có liên quan, Google dùng thuật toán để đưa ra các gợi ý tìm kiếm đang thịnh hành, hoặc có liên quan trong tìm kiếm trước đó trong lịch sử Google của người dùng. Microsoft Bing có tính năng gợi ý tìm kiếm, đã được đưa vào sử dụng giúp người dùng loại bỏ các kết quả sai, bằng những gợi ý cũng được tạo ra bằng các thuật toán. Tuy nhiên Bing có lợi thế hơn Google khi các gợi ý mà Bing cho ra trực quan và cung cấp đầy đủ thông tin hơn. Về mua sắm, Google hướng người dùng đến các địa chỉ bán lẻ, trong phạm vi khu vực tìm kiếm cung cấp cả việc so sánh giá cả, cộng với hướng dẫn đường đi, để tới được một cửa hàng nào đó. Microsoft Bing tập trung hơn vào việc tìm kiếm những cửa hàng online hơn là những địa chỉ bán hàng thật. Nó cung cấp các liên kết dẫn đến những cửa hàng trực tuyến, và việc so sánh giá cả trên các trang web khác nhau dễ dàng hơn khi người dùng sử dụng Bing. Về bảo mật thông tin, Google chưa thật sự được bảo mật. Google vẫn dựa vào lịch sử tìm kiếm để cung cấp cho các kết quả đã được cá nhân hóa, quảng cáo. Microsoft Bing cũng lưu lại lịch sử tìm kiếm của người dùng, nắm bắt địa chỉ IP, cookie để chọn lọc kết quả tìm kiếm cho phù hợp. Tuy nhiên người dùng vẫn có thể kiểm soát quyền riêng tư của bản thân vì Bing không theo dõi các nội dung để đẩy quảng cáo. Về định dạng tìm kiếm, Google có định dạng văn bản, hình ảnh, giọng nói. Microsoft Bing cũng có định dạng văn bản. Google có giao diện đơn giản, tối giản về thiết kế, dễ sử dụng.
Microsoft Bing có nhiều hình ảnh đẹp ở trang chủ và liên kết những câu chuyện tin tức mới nhất. Tuy nhiên thanh tìm kiếm vẫn đơn giản và dễ tìm. Trang chủ có thể tùy chỉnh chọn ẩn hay hiện thanh menu, các liên kết tin tức hoặc cả hình ảnh trang chủ này mang tinh biểu tượng của Bing. Sau đây là ví dụ về tìm kiếm từ khóa đã được rút trích bằng Google và Microsoft Bing. Phần trình bày của nhóm đến đây là hết. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe.